Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ thêm một món ngon trong nhà hàng điểm sắm. Đó là món sườn chiên chao kết hợp với lại nước sốt kinh đô chua ngọt rất là ngon. Sườn mình sơ chế, khi mà chiên xong bên ngoài giòn rụm, bên trong mềm ẩm, không hề bị khô. Cách làm nước sốt kinh đô của nhà hàng thì đơn giản mà ngon lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món sườn chiên chao và sốt kinh đô này với Diễm nha. Để làm món sườn này thì mình lựa sườn heo, sườn non và sườn thịt là ngon nhất. Mình cần 1 kg nha. Sườn mua về thì mình sẽ rửa cho thiệt là sạch. Mình rửa bằng nước mát ha. Nước không có nóng tại vì sườn này mình sẽ ướp lâu đó. Nếu mà mình rửa nước nóng thì sườn nó không có được tươi. Sau khi rửa sạch xong rồi thì bây giờ mình chia sườn ra thành từng miếng nhỏ ha. Mình cứ cắt theo cái xương thôi. Sườn này Diễm mua là cũng hơi ít thịt đó. Sườn thịt càng nhiều thì khi mà mình chiên xong phần thịt mình chiên nó giòn, bên trong nó ẩm rất là ngon. Sau khi chia sườn xong rồi thì mình cho 1 kg sườn này vào trong một cái thau to chút ha. Rồi bây giờ mình sơ chế sườn. Có nhiều cách sơ chế sườn lắm, thì hôm nay Diễm sẽ chia sẻ cái cách là mình cho trực tiếp muối nở, baking soda hay ở Việt Nam còn gọi là thuốc tiêu mặn vào sườn luôn. Muối nở thì Diễm dùng hiệu này nha. Muối nở sẽ làm cho sườn mềm, nhưng mà cái khuyết điểm của muối nở là nó có mùi, và khi sườn chín cái thịt sườn nó bị cái màu đỏ. Vậy đối với lại cái món chiên chao này thì mình dùng cái phương pháp mình ướp muối nở trực tiếp cho nó nhanh. Mình trộn thiệt là đều ha, đều lắm luôn. Mình trộn khoảng 1-2 phút cho nó thiệt là đều rồi mình để cho nó nghỉ 60 phút là mình có thể mang mình ướp, mình làm được. Còn một cách đơn giản hơn nữa là Diễm có chia sẻ trong video sườn chua ngọt Trấn Giang, là mình ngâm sườn trong nước soda 30 phút. Thì cách đó sườn không bị hôi, nhưng mà nó không mềm như là mình ướp trực tiếp cái muối nở vào như vậy. Với cách làm của nhà hàng điểm sắm thì sẽ ngâm sườn trong nước muối nở. 1 kg sườn thì mình cho 1,5 muỗng cà phê muối nở. Rồi mình cho nước vào xăm xắp mặt sườn, mình ngâm sườn 2 tiếng. Sau 2 tiếng thì mình mang sườn mình xả dưới vòi nước 3 tiếng nữa là mình sơ chế xong. Cách đó thì mất nhiều thời gian hơn. Để ướp sườn thì ở đây Diễm có 20 g hành tím mình đã lột vỏ. Diễm cho hành tím vào trong cái cối để Diễm xay nè. Tiếp theo mình có 5 g gừng. Gừng này thì mình gọt vỏ rồi nha. Mình cho gừng vào chung với lại hành tím luôn. Và để xay cho dễ dàng thì Diễm cho thêm vào đây 2 muỗng canh nước là 30 ml. Do lượng hành và gừng ít vì vậy Diễm dùng cái cối xay cầm tay này. Nếu mà mình không có thì mình cứ bằm cho thiệt là nhuyễn Quan trọng là mình xay, mình bằm thiệt là nhuyễn là được. Đó, để Diễm đổ ra cho mình xem. Đó, nhuyễn như vậy nha. Tiếp theo mình có là 20 g chao đỏ. Ướp sườn thì mình dùng chao đỏ chứ mình không có dùng chao trắng nha. Chao nếu mà mình không có cân thì nếu hiệu này thì mình dùng 2 cái cục chao. Hiệu khác thì có thể 1 cục chao là đủ. Diễm cho thêm vào đây 3 g muối là 1/2 muỗng cà phê. 6 g bột ngọt là 2 muỗng cà phê. Nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình không cho. 1 g bột ngũ vị hương là 1/2 muỗng cà phê. Bột ngũ vị hương mình dùng hiệu này, hoặc là mình dùng hiệu 2 con nai cũng được. 1 g bột sa cương là 1/2 muỗng cà phê. Bột sa cương thì mình mua ở trong tiệm Á là có, nó khác với bột gừng nha. Và cuối cùng là 4 g rượu mai quế lộ là 1/2 muỗng canh. Bây giờ mình nghiền cái chao này ra, mình trộn cái hỗn hợp gia vị này cho nó thiệt là đều. Lúc trộn lên như vậy thì mình thấy rất là thơm luôn. Để tạo độ giòn khi mà sườn chiên xong thì bây giờ mình cho thêm bột vào. Về bột thì Diễm có lưu ý chút xíu là đầu tiên mình cho 10 g tinh bột khoai tây ha. Tinh bột khoai tây nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng tinh bột bắp, nhưng mà tinh bột khoai tây ngon hơn. Thứ hai là 8 g bột kem trứng, hay là ở Việt Nam còn gọi là bột sư tử đó, giúp cho sườn thơm, đồng thời khi mà mình chiên cái màu sườn nó cũng đẹp nữa. Và Diễm có thêm ở đây là 15 g bột mì số 8 hay là bột bánh đó. 1 cái trứng gà, Diễm cân luôn nguyên vỏ là 62 g. Rồi bây giờ mình trộn cái hỗn hợp này cho nó thiệt là đều nha. Thì hồi nãy Diễm có lưu ý bột đầu tiên, tinh bột khoai tây và bột mì mình cho cái lượng như Diễm nói. Sau khi mà mình trộn đều xong mình cho vô sườn.
Nếu mà mình thấy cái bột nó loãng quá thì lúc đó mình cứ tăng thêm bột khoai tây và bột mì theo tỷ lệ 1:1 vậy đó. Lúc mà Diễm khuấy xong á, thì Diễm thấy cái hỗn hợp này hơi loãng, trong khi mà lúc mà Diễm làm thử thì nó lại đặc hơn. Vì vậy á, Diễm nghĩ cũng tùy cái cách mình xay hành với gừng, đồng thời cái bột mình dùng nó cũng ảnh hưởng tới cái độ sệt của cái sốt pha ướp thịt này. Sườn sau khi để nghỉ 60 phút thì mình không cần rửa lại gì hết nha. Mình cho hết cái hỗn hợp nước sốt vào luôn. Rồi mình đeo bao tay vào và mình trộn, mình ướp cho thiệt là đều. Thì như Diễm nói đó, lúc mà mình trộn mình thấy nếu mà cái nước sốt nó loãng quá thì lúc này mình cho thêm tinh bột khoai tây và bột mì vào. Thì tổng cộng cái lượng tinh bột khoai tây Diễm cho trong cái nước sốt này là 30g và bột mì cũng là 30g luôn. Thì Diễm thấy rất là vừa. Kiểm tra rất là dễ ha, khi mà mình trộn xong nè, mình nghiêng cái thao, mình thấy cái nước sốt nó không có chảy ra, nó bám hết vào trong thịt, như vậy là đạt. Loãng quá thì khi mà mình chiên á, cái bột nó rời ra. Đó, để Diễm quay cho mình xem. Đó, như vậy là được nha. Không có đặc quá mà cũng không có loãng quá. Như vậy thì lúc mà mình chiên xong cái sườn rất là giòn luôn. Mình đậy kín lại, mình để cho sườn nghỉ 2 tiếng là mình có thể mang đi chiên. Còn nếu mà mình muốn để qua đêm thì mình để trong tủ lạnh nha. Bây giờ Diễm đi chia sẻ cách làm nước sốt kinh đô. Đầu tiên mình cần 100g sốt BBQ. Cái sốt này thì mua rất là dễ, mình vào trong siêu thị là có. Nếu mà đúng theo công thức của nhà hàng Điểm Sắm á, thì mình mua cái sốt mà nó ghi cái chữ OK á. Nhưng mà Diễm tìm không có, cho nên là Diễm mua cái sốt BBQ này. Anh Hùng nói cũng y như vậy thôi. Mình cho 100g sốt BBQ này vào trong cái nồi nha. Tiếp theo á, mình có 225g tương cà chua. Tương cà chua á, thì ở Na Uy Diễm dùng hiệu này Diễm thấy rất là ngon. Cái màu nó đẹp và cũng thơm nữa. Nó không có bị chua quá hay là ngọt quá. Mình cho cái sốt cà chua này vào chung với lại cái sốt BBQ luôn. Và thêm một loại sốt nữa là sốt ketchup. Mình cần 90g. Cái sốt này á, thì mình mua trong siêu thị Na Uy nha. Khi mà Diễm nếm thử, Diễm thấy nó có cái vị chua nhẹ và hơi cay chút xíu. Sốt nó sẽ loãng như vậy, chứ không đặc như là tương cà chua hay là cái sốt BBQ. Nguyên liệu cuối cùng mình cần đó chính là đường. Đường á, thì mình cho 120g. Theo công thức gốc á, là cho 180g. Nhưng mà Diễm cho 120g thì Diễm thấy cái vị ngọt chua nó vừa rồi. Diễm nghĩ cái này là tùy theo cái tương cà chua hay là cái sốt BBQ mình dùng đó. Vì vậy mình cho 120g đường vào. Nếu mà mình ăn mình thấy chua quá thì mình tăng thêm cái lượng đường nha. Mình khuấy cho thiệt là đều, cho đường nó tan một phần ha, như vậy. Thành một cái hỗn hợp sốt nó sệt. Không quá loãng mà cũng không quá đặc. Thì bây giờ mình bắt lên bếp. Mình để cái lửa lớn, mình khuấy đều, đợi cho sốt nó vừa sôi, đường nó tan hẳn là mình nhắc khỏi bếp được. Nước sốt này là nước sốt cơ bản để mình làm món sườn kinh đô nè, hoặc là bít tết mình ăn. Mình để hành ở bên dưới, để bít tết lên, rưới nước sốt lên rất là ngon. Và người lớn em bé đều ăn được, tại vì cái vị sốt rất là dễ ăn, chua ngọt ngon lắm. Đó, mình thấy sốt sôi lên như vậy thì mình nhắc khỏi bếp. Lưu ý là trên bếp mình khuấy đều tay nha, tránh cho sốt nó bị cháy ở bên dưới đó. Đợi cho sốt nguội rồi thì mình cho vào trong hũ bảo quản trong tủ lạnh. Sườn này là Diễm đã ướp được 2 tiếng ở nhiệt độ phòng ha. Mình lấy ra mình chiên thì mình đừng có đảo gì nha. Mình gấp cái miếng sườn lên là mình cho vào trong chảo dầu nóng luôn. Dầu chiên á, thì Diễm lưu ý là mình nên đo cho nó chính xác. Thì nhiệt độ chiên của dầu là 180 độ C hoặc cao nhất là 200 độ C. Mình chiên nhiệt độ cao này để cho cái mặt ngoài của sườn nó se lại, nó giữ cái độ ngọt và cái độ mềm của thịt sườn ở bên trong. 1 kg sườn này thì Diễm dùng cái chảo này, 1 lít dầu Diễm cho vào, Diễm chiên hết luôn. Lúc này bếp Diễm để số 9 luôn, nhưng mà Diễm để cái cây đo nhiệt độ của dầu nè. Khi cho hết sườn vào rồi thì mình đảo sơ nha, tránh cho sườn bên dưới nó bị cháy đó. Mình chiên sườn ở cái nhiệt độ dầu cao như vậy khoảng 1 tới 2 phút. Khi mà mình thấy sườn bắt đầu nó vàng và nó se mặt lại như vậy thì mình hạ nhiệt độ dầu xuống nha. Mình hạ nhiệt độ dầu xuống còn 120 độ C, 248 độ F và mình chiên ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian từ 13 cho tới 15 phút. Mình hạ nhiệt độ dầu xuống như vậy để sườn nó được chín mềm, chứ nó không có bị cháy bên ngoài mà bên trong nó chưa có chín kỹ. Sau khoảng 13 phút thì mình kiểm tra miếng sườn.
Sườn chính đạt á, thì mình thấy thịt nó co lại, đồng thời mình thấy được cái miếng xương ở bên trong. Để Diễm quay gần cái miếng sườn cho mình xem. Đó, mình thấy xương nó như vậy, thịt nó xe lại ha. Như vậy là sườn nó đã chín rồi. Thì bắt đầu mình tăng cái nhiệt độ dầu lên 180 độ C, 356 độ F để cho sườn nó vàng, đồng thời nó giòn đó. Thời gian chiên lúc này thì khoảng 1 tới 2 phút à. Mình thấy cái miếng sườn nào vàng thì mình vớt ra nha. Đó, cái miếng này Diễm thấy vớt ra được rồi nè. Sườn chiên này á, ngon nhất là mình ăn trong vòng 1 tiếng. Diễm chiên xong Diễm để 45 phút sau Diễm ăn vẫn còn thấy giòn đó. Khi dọn ra ăn á, thì mình lấy sốt kinh đô đó, mình cho ra cái chén chấm như vậy. Trên dĩa sườn á, để cho hấp dẫn á, thì mình có thể cắt thêm vài cái cọng hành và ớt mình để lên trên. Sườn chiên đạt là mình thấy cái màu rất là đẹp luôn. Đó, cái màu này giống như màu mật ong luôn á. Cái này là miếng sườn vừa chiên tới nè, ở ngoài nó hơi giòn và bên trong còn mềm ẩm, dai nhẹ rất là ngon. Trong khi cái miếng sườn này mình nhìn thấy nó hơi khô nhưng mà thật rất là ngon, tại vì ở ngoài nó giòn rụm luôn nhưng bên trong không hề bị khô nha. Sườn này mình có thể chiên sẵn rồi mình cất tủ đông đá, khi nào muốn ăn thì mình lấy ra mình chiên sơ lại cũng ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món sườn chiên chao và sốt kinh đô. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.